chú rể Đức Thắng, cô dâu Thu Hằng đang nắm tay nhau đi những bước đi đầu tiên trên con đường tình yêu và mới của xã hội. Và xin mời Đức Thắng cùng Thu Hằng, hai bạn sẽ di chuyển lên sân khấu tình yêu để ra mắt quý hội hôm nay. 5 tuổi, kính chúc hai họ sức khỏe dồi dào, đôi nữ yêu nhau càng thêm ấm lòng và chúc lễ tơ hồng thành công. Kính chào quý vị, ngày hôm qua Đức Thắng và Thu Hằng của chúng ta, hai bạn còn ở hai nhà, riêng cha riêng mẹ, riêng bà riêng ông. Hôm nay hai bạn đã chính thức nên vợ thành chồng, chung cha chung mẹ, chung ông chung bà, chung luôn dưới một mái nhà lâu đài hạnh phúc đậm đà tình yêu. Tình yêu đã chính thật ngọt ngào, thật thiêng liêng mà từ bấy lâu nay các nhân vật này được hội tụ về đây trong niềm vui hân hoan mừng cho hạnh phúc nửa đời, chúc cho chú rể cô dâu sống trọn đời tay cầu hôn. Xin mời Đức Thắng sẽ trao kỷ vật cho cô dâu Thu Hằng. Và để cho nghi thức này diễn ra trang trọng hơn thì xin mời các nhà nhiếp ảnh quay phim chúng ta hãy cùng hướng về hai nhân vật chính nha. Và khi đã chứng kiến cho nghi thức trọng đại này thì xin mời chú rể Đức Thắng chúng ta quỳ gối xuống trước mặt cô dâu. Thắng là chén rượu cay, Thắng xin uống cạn để được say suốt đời. Sau